Các cuộc giao tranh tại Bakhmut, miền đông Ukraine tiếp tục diễn ra khốc liệt. Binh sĩ Ukraine mô tả nơi đây không khác nào là địa ngục kinh hoàng, trong khi Tổng thống Zelensky một lần nữa khẳng định sự quyết tâm bảo vệ thành phố bất chấp các tổn thất nặng nề. Ở khu vực biên giới, truyền thông Ukraine nói tên lửa của Nga gậy ông đập lưng ông khi gặp trục trặc bay vào khu vực dân cư thuộc tỉnh Belgorod của chính nước này. Bên cạnh những diễn biến nảy lửa trên tiền tuyến, quân đội Nga lẫn Ukraine đang tích cực chuẩn bị cho các cuộc đại chiến vào mùa xuân. Cả hai đang đối mặt với những khó khăn, thách thức nào. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, một tướng Mỹ tiết lộ cách mà nước này dùng để liên tục hỗ trợ cho không quân Ukraine. Các tin tức nổi bật khác trên thế giới, Tổng thống Syria công du đến Nga gặp người đồng cấp Vladimir Putin. Ông Putin thực hiện chuyến bay mô phỏng trên trực thăng Mi-171A2. Trên chính trường Mỹ, cựu Tổng thống Donald Trump và ngôi sao mới lên của Đảng Cộng hòa, Thống đốc bang Florida Ron DeSantis đối lập nhau trong cách tiếp cận công chúng ở Iowa. Trong khi đó, vùng Đông Bắc nước Mỹ tiếp tục đón cơn bão mùa đông mới. Ở châu Á, Trung Quốc tăng tuổi nghỉ hưu trong bối cảnh già hóa dân số. Lạm phát Argentina vượt 100% trong tháng 2. Công chúa Tây Ban Nha đi huấn luyện quân sự trong 3 năm. Tiền đạo trẻ người Na Uy Erling Haaland đi vào lịch sử Champions League sau màn hủy diệt Leipzig của Man City trong lượt về vòng 16 đội. Làm quen với chú gấu mặt ngắn thắp lên hy vọng cho giống loài ở Colombia. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 15 tháng 3. Thưa quý vị, Bakhmut ở tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine là một thành phố có diện tích hơn 41 km2 với hơn 70.000 dân cư trước xung đột. Dù cũng giống như những thành phố khác trong khu vực, nhưng nơi này lại trở thành chiến địa kinh hoàng nhất trong cuộc chiến Nga-Ukraine cho đến thời điểm hiện tại, bởi quân đội cả hai bên đều đánh giá cao vị trí chiến lược của nó. Mới đây, thì một binh sĩ Ukraine tên Roman Chokhismet, người đã trải qua những trận chiến khốc liệt ở Bakhmut, chia sẻ với CNN về tình hình của thành phố thông qua những hình ảnh mà anh chụp lại. Vừa mới hồi phục sau lần bị thương gần đây, anh Chokhismet nói rằng, tôi không thể mô tả cảm xúc thật sự lúc này, do đó tôi đã quay video và chụp ảnh lại. Đôi khi bạn không thể hiểu rõ điều gì đang xảy ra, nên hãy xem các bức ảnh này. Nơi này thật sự là địa ngục trần gian, đó là những gì mà tôi có thể nói. Trước khi chiến sự nổ ra, anh Chokhismet là một nhà môi giới bất động sản. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết những người lính dũng cảm Ukraine đã đồng ý tiếp tục chiến đấu bảo vệ Bakhmut, bất chấp những cảnh báo về việc tổn thất nhiều ở khu vực này sẽ ảnh hưởng đến kế hoạch phản công sau này. Tuyên bố được đưa ra sau cuộc họp của ông Zelensky và các chỉ huy quân sự. Trong đó viết là, sau khi cân nhắc về khả năng bảo vệ Bakhmut, tất cả thành viên đều đồng ý tiếp tục chiến đấu ở Bakhmut. Chính quyền Kiev đưa ra tuyên bố này sau khi nhà phân tích quân sự Ukraine Oleg Zanov cảnh báo quyết định này sẽ tác động chiến lược chung. Hồi tuần trước, Ukraine thông báo sắp hoàn tất việc thành lập đội quân bổ sung với 28.000 binh sĩ. Liên quan đến tình hình tại khu vực biên giới giữa Nga và Ukraine, vốn liên tục leo thang căng thẳng trong thời gian gần đây, hãng tin New Voice ở Ukraine thì cho biết các lệnh trừng phạt của phương Tây nhằm vào ngành công nghiệp quốc phòng của Nga đã khiến cho kho vũ khí của nước này không thể bổ sung kịp thời. Do đó, họ buộc phải sử dụng các thiết bị cũ và ít chức năng hơn. Ví dụ điển hình nhất là gần đây Moscow đã gặp trục trặc trong việc phóng tên lửa ở khu vực Belgorod nằm trong lãnh thổ Liên bang Nga. Trong một video được cho là quay ở Belgorod đăng tải trên Telegram, một tên lửa phòng không của Nga đã thay đổi quỹ đạo và rơi xuống gần khu vực dân cư, gây ra vụ nổ lớn. Hiện không có thông tin nào về mức độ thiệt hại và thương vong từ vụ việc này. Theo New Voice of Ukraine, đây không phải là lần đầu tiên hệ thống tên lửa phòng không của Nga gặp trục trặc và bị ghi hình lại. Vào ngày 24 tháng 6 năm 2022, mạng xã hội ở Nga cũng lan truyền một video hết sức ấn tượng cho thấy Nga bắn tên lửa, nhưng tên lửa này đã quay 180 độ và vòng ngược lại nơi nó được phóng ra. Đến ngày 31 tháng 8 năm 2022, một video khác cũng được quay tại Belgorod cho thấy tên lửa của Nga đã bị rơi sau khi bắn ra và làm bùng phát một ngọn lửa lớn. Ukraine cho biết Nga đã từng chuyển tổ hợp tên lửa tấn công Iskander tới thành phố Kharkiv, nhưng nó đã gặp vấn đề khi còn ở lãnh thổ Nga.
Khi mùa đông qua đi, cuộc chiến ở Đông Âu bước vào mùa xuân thứ hai, quân đội của Nga lẫn Ukraine đang có những ưu điểm và nhược điểm của riêng mình. Nhưng theo các chuyên gia phân tích, cả hai bên đều tồn tại những vấn đề tương đồng khi cuộc chiến vẫn tiếp tục. Giáo sư Marcus của Đại học George Mason, Hoa Kỳ nói với Newsweek rằng chúng ta đang đi đến một giai đoạn mới của cuộc chiến mà ở đó quân đội Moscow và Kiev đều gặp nhiều vấn đề. Cho đến nay, cả Nga và Ukraine đều tuyên bố đối phương tổn thất nhân lực và vũ khí nặng nề sau hơn một năm giao tranh, đồng thời mức độ thiệt hại sẽ còn gia tăng nhiều hơn vào mùa xuân này. Chủ bút của trang tin quân sự Shabrev, ông Kai Makarbo đã khẳng định rằng mẹ thiên nhiên sẽ tác động đến hoạt động quân sự của hai bên khi băng tan. Hiện tượng đó được gọi là Rasputitsa, nhằm chỉ một mùa trong năm ở Đông Âu với điều kiện thời tiết lầy lội do mưa hoặc tuyết tan, khiến cho việc đi lại trên những con đường không trải nhựa trở nên vô cùng khó khăn. Theo ông Makarbo, di chuyển chậm sẽ làm cho các binh sĩ không thể tiếp cận nhanh đến hệ thống vũ khí và dễ bị kẹt lại trong đống bùn lầy. Ngoài ra, ông Makarbo cũng chỉ ra một khó khăn chung khác là phương tiện bọc thép. Ông cho rằng Nga đang khan hiếm thiết bị để thay thế và sửa chữa các phương tiện này, trong trường hợp chúng bị hạ gục bởi các xe tăng hiện đại của phương Tây gửi đến Ukraine. Ngược lại, ở phía Ukraine, ông Makarbo phân tích là quân đội Kiev cũng bị thiếu thiết bị sửa chữa xe tăng mới, do ở Ukraine chỉ có thiết bị được sản xuất từ thời Liên Xô. Vì vậy, nước này phải đợi các đồng minh cung cấp thêm, trong trường hợp Nga triển khai thêm xe tăng chiến đấu chủ lực đến chiến trường. Bên cạnh đó, giáo sư Kass cũng cho biết hoạt động sản xuất vũ khí của cả Moscow và Kiev đều không thể tự bổ sung kịp thời khi tổn thất quá nhiều. Ông nói với Newsweek, ngay cả các đồng minh của Ukraine cũng gặp vấn đề trong quá trình sản xuất quốc phòng và còn phải cân bằng với kho vũ khí riêng của họ. Trong khi đó, Nga chỉ có thể nhận được vũ khí từ số ít đối tác như Iran và Triều Tiên. Việc Trung Quốc tiến tới gửi vũ khí cho Nga sẽ tạo ra sự thay đổi lớn, nhưng Bắc Kinh sẽ cân nhắc rất lâu về hậu quả của hành động này. Cựu quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Matthew Hall đưa ra thêm một khó khăn nữa là chính quyền Kiev và Moscow phải đối mặt với các vấn đề chính trị và sự ủng hộ của công chúng khi tiến hành các trận chiến tiêu hao. Ông Hall nói, thách thức lớn nhất của Moscow là giữ vững lòng tin của người dân Nga về chiến dịch quân sự đặc biệt, đồng thời duy trì được mối quan hệ với các đối tác lớn như Thổ Nhĩ Kỳ khi họ cũng mệt mỏi với cuộc chiến. Về phía Ukraine, nước này phải duy trì được sự ủng hộ của phương Tây. Nhiều chính trị gia ở Mỹ và phương Tây cũng cho rằng nên giảm viện trợ vũ khí đến Ukraine. Chính quyền Kiev đang chạy đua với thời gian vì viện trợ của đồng minh không phải là vô tận. Mới đây, Trung tướng Michael Rowe của Không quân Hoa Kỳ cho biết các phi công của nước này vẫn duy trì liên lạc với các phi công của Ukraine trong suốt thời gian xảy ra xung đột với Nga để đưa ra lời khuyên tác chiến và cách sử dụng vũ khí do Mỹ sản xuất. Tại Hiệp hội Lực lượng Hàng không và Vũ trụ ở bang Colorado tuần trước, Trung tướng Law nói với các phóng viên rằng vũ khí phòng không luôn là thiết bị mà Washington đưa vào các gói viện trợ quân sự cho Kiev. Ông Law giải thích rằng Mỹ luôn muốn các phi công Ukraine nắm được cách tồn tại trước những đợt tấn công của Nga từ bầu trời. Washington đã tư vấn cho Kiev thông qua những liên lạc như thế và kết hợp với việc hỗ trợ vũ khí. Ông Law tiết lộ rằng những đợt trao đổi như vậy thường thông qua lực lượng vệ binh quốc gia đóng tại bang California. Cả hai bên đã thảo luận các vấn đề quân sự với nhau kể từ đầu thập niên 90 như một phần nằm trong chương trình đối tác vệ binh quốc gia. Theo vị trung tướng, các hoạt động trao đổi thường diễn ra dễ dàng theo cách là một binh sĩ Ukraine có thể gọi điện cho phía quân đội Mỹ và nói rằng họ đang gặp vấn đề với hệ thống vũ khí. Sau đó, người lính Mỹ nào đã từng huấn luyện vận hành cho Ukraine sử dụng vũ khí đó sẽ trả lời và giải quyết vấn đề. Trong quá trình trao đổi đó, các phi công Mỹ cũng đưa ra lời khuyên đến binh sĩ Ukraine cách thức làm thế nào để chiến đấu ở tiền tuyến và dùng thiết bị của Mỹ để làm phân tán lực lượng đối phương. Ngoài ra, không quân Mỹ cũng chỉ dẫn cho các cộng sự ở Ukraine cách sử dụng tên lửa không đối đất AGM-88 và bom thông minh tự hành JDAMS. Trong khi đó, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki hôm 14 tháng 3 cho biết nước này có thể sẽ chuyển giao các máy bay chiến đấu MiG-29 cho Ukraine trong 4 đến 6 tuần tới. Phát biểu được nhà lãnh đạo đưa ra trong một cuộc họp báo tại Warsaw. Thủ tướng Morawiecki nói thêm, các quốc gia đồng minh đang tiến gần hơn đến một thỏa thuận để thực hiện bước tiếp theo trong việc viện trợ quân sự cho Ukraine. Trước đó, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cho biết trong một cuộc phỏng vấn với CNN vào cuối tháng 2 rằng các phi công Ukraine đã sẵn sàng vận hành chiến đấu cơ MiG-29 do Liên Xô sản xuất, nhưng họ cũng cần được đào tạo sử dụng các mẫu máy bay hiện đại theo tiêu chuẩn NATO, chẳng hạn F-16 của Mỹ. Theo ông Duda,
việc huấn luyện cho các phi công sẽ tốn nhiều thời gian và công sức hơn so với đào tạo một người điều khiển xe tăng. Tổng thống Ba Lan đồng thời khẳng định vũ khí hiện đại là chìa khóa để củng cố, tăng cường khả năng tự vệ của Ukraine trước Nga. Hồi giữa tuần trước, Slovakia cho biết họ đồng ý cùng với Ba Lan cung cấp MiG-29 cho Ukraine. Hiện Ba Lan còn 29 chiếc MiG-29 đang hoạt động, trong khi Slovakia có 12 chiếc trong kho. Cùng chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới, mới đây Tổng thống Syria Bashar al-Assad đã lên đường đến thăm Nga và dự kiến sẽ có cuộc gặp với người đồng cấp Vladimir Putin. Đây là chuyến công du đầu tiên của ông ra khỏi Trung Đông sau thảm họa động đất xảy ra vào tháng 2. Văn phòng của ông Assad đã đăng tải đoạn video cho thấy vị Tổng thống đã được Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Bogdanov chào đón tại sân bay quốc tế Vnukovo ở thủ đô Moscow. Tuyên bố của Điện Kremlin cho hay ông Assad và Tổng thống Putin sẽ thảo luận về hợp tác chính trị, thương mại và nhân đạo, cũng như tầm nhìn tương lai về các vấn đề ở Syria. Năm 2015, Nga đã tiến hành chiến dịch quân sự ở Syria với mục tiêu giúp nước này lật ngược tình thế của cuộc nội chiến thông qua những đợt ném bom quy mô lớn vào các khu vực của phe nổi dậy. Sau đó, Moscow đã dần mở rộng các căn cứ quân sự của mình ở Syria với một cơ sở không quân đóng tại tỉnh Latakia. Trong ngày 15 tháng 3, Tổng thống Putin đã đến thăm một nhà máy sản xuất chiến đấu cơ ở thành phố Oladode, thủ phủ của Cộng hòa Buryatia thuộc Nga, cách Moscow khoảng 4.400 km về phía đông. Tại đây, nhà lãnh đạo đã thực hiện chuyến bay mô phỏng trên chiếc trực thăng Mi-171A2. Cũng trong chuyến thăm, Tổng thống Putin đã có bài phát biểu trước các công nhân nhà máy. Ông một lần nữa nhắc lại rằng phương Tây đang muốn chia rẽ nước Nga. Theo ông Putin, nền kinh tế Nga vẫn tỏ rõ sức mạnh của mình trước các lệnh trừng phạt của phương Tây và ảnh hưởng của chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Họ đã từng dự đoán rằng chúng ta sẽ sụp đổ trong 2 đến 3 tuần hoặc 1 tháng. Các nhà máy của chúng ta sẽ ngừng hoạt động, hệ thống tài chính sẽ sụp đổ, tỷ lệ thất nghiệp gia tăng với các cuộc biểu tình bùng phát trên đường phố. Họ tin nước Nga sẽ sụp đổ từ bên trong. Nhưng điều đó đã không xảy ra. Nga có nền tảng cơ bản và sự ổn định vững chắc hơn so với bất kỳ ai từng nghĩ, nhà lãnh đạo nhấn mạnh. Ở Mỹ, trong những ngày vừa qua, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump và đối thủ là Thống đốc bang Florida Ron DeSantis đều đã đến bang Iowa để tham gia vào các sự kiện tiếp xúc công chúng nhằm xây dựng những bước đầu tiên cho cuộc đua tranh cử ứng viên Tổng thống của Đảng Cộng Hòa. Theo Reuters, cả hai đã đưa ra những thông điệp khác biệt để thu hút sự ủng hộ của người dân. Ông Trump, 76 tuổi, đã mở đầu bằng cách đề cập đến các sự kiện lớn của thế giới hiện nay và 4 năm ông từng ở Nhà Trắng. Trong khi đó, ông DeSantis, 44 tuổi, lại làm nổi bật các vấn đề bên trong nước Mỹ và những điều đã làm được để người dân biết đến ông. Sự kiện của cả hai đã diễn ra liên tiếp nhau chỉ trong vài ngày. Điều này đã cho thấy cuộc đua thực sự đã bắt đầu, với sự khác biệt là một cựu Tổng thống đang cố gắng quay lại Nhà Trắng, còn một chính trị gia thì nỗ lực thuyết phục người dân là đến lúc phải thay đổi. Bang Iowa đóng một vai trò quan trọng trong các đợt tranh cử Tổng thống của Đảng Cộng Hòa. Bang này sẽ tổ chức bầu cử sơ bộ sớm cho Đảng Cộng Hòa. Nhiều dự đoán rằng ông DeSantis sẽ đối đầu nảy lửa với ông Trump để giành vị trí đại diện Đảng tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng. Thưa quý vị, hiện nay Trung Quốc đang có kế hoạch tăng tuổi nghỉ hưu giữa lúc quốc gia này đối mặt với tình trạng già hóa dân số. Đây là thông tin do một quan chức cấp cao của Bộ Nguồn Nhân lực và An sinh xã hội Trung Quốc tiết lộ với Thời báo Hoàn Cầu. Ông Jin Qigang, Chủ tịch Viện Khoa học Lao động và An sinh xã hội cho biết, chính phủ đang cân nhắc lộ trình cấp tiến, linh động và rõ ràng để tăng tuổi hưu. Ông Qigang nói, những người gần đến tuổi hưu sẽ phải tạm ngừng nghỉ hưu trong vài tháng, còn những người trẻ tuổi hơn sẽ làm việc thêm vài năm sau sự thay đổi này. Điều quan trọng nhất trong kế hoạch mới là khôi phục lại việc cho phép người dân có thể tự chọn khi nào nghỉ hưu dựa vào điều kiện sống của họ. Hiện chính phủ Trung Quốc vẫn chưa đưa ra thông báo chính thức về việc này. Theo Thời báo Hoàn Cầu, tuổi nghỉ hưu ở Trung Quốc thuộc nhóm thấp nhất thế giới, với nam giới là 60, nữ là 55, riêng những công nhân nữ là 50 tuổi. Tân Thủ tướng Lý Cường hôm 13 tháng 3 cho biết, chính phủ Trung Quốc đã thực hiện các nghiên cứu sâu rộng để chuẩn bị thay đổi một số chính sách. Bloomberg đưa tin hôm 14 tháng 3, ứng dụng TikTok của Trung Quốc đang xem xét việc tách khỏi công ty mẹ ByteDance để ứng phó trước những lo ngại của Mỹ hiện nay về rủi ro an ninh quốc gia. Theo Bloomberg, việc tách khỏi ByteDance được xem là phương sách cuối cùng và sẽ cần được cân nhắc nếu các đề xuất an ninh hiện tại của ByteDance không được các quan chức an ninh quốc gia Hoa Kỳ chấp thuận. TikTok và ByteDance đã không trả lời phản hồi về vấn đề này. Từ năm ngoái, các biện pháp về việc giải quyết những vấn đề tại Mỹ của nền tảng mạng xã hội TikTok đã được Ủy ban Đầu tư nước ngoài của Mỹ
CFIUS cân nhắc. Theo báo cáo, quy trình xem xét của CFIUS hiện nay đã bị chững lại, khiến TikTok không chắc liệu các kế hoạch hoạt động có được thông qua hay không. TikTok được hơn 100 triệu người Mỹ sử dụng và đang ngày càng bị chính phủ Washington chỉ trích dữ dội vì lo ngại rằng dữ liệu người dùng có thể rơi vào tay chính phủ Trung Quốc, làm suy yếu các lợi ích an ninh của phương Tây. Giám đốc điều hành TikTok, ông Joe Gichiu, dự kiến sẽ xuất hiện trước Quốc hội Mỹ vào tuần tới. CFIUS vào năm 2020 đã nhất trí khuyến nghị Biden thoái vốn khỏi TikTok vì lo ngại rằng dữ liệu người dùng có thể bị chuyển cho chính phủ Trung Quốc từ ứng dụng TikTok. TikTok và CFIUS đã đàm phán hơn 2 năm liên quan đến các yêu cầu bảo mật dữ liệu. TikTok cho biết đã chi hơn 1,5 tỷ đô la để bảo mật dữ liệu nghiêm ngặt và bác bỏ các cáo buộc chuyển dữ liệu cho chính phủ. Ở khu vực Nam Mỹ, Reuters dẫn số liệu của cơ quan thống kê Argentina cho biết tỷ lệ lạm phát hàng năm của nước này đã vượt 100% trong tháng 2. Đây là lần đầu tiên lạm phát ở Argentina đạt 3 con số kể từ năm 1991. Theo dữ liệu của chính phủ, chỉ số tiêu dùng CPI Argentina ở mức 102,5% trong tháng 2, với mức tăng cao hàng tháng hơn dự kiến là 6,6%. Nền kinh tế lớn thứ ba của Mỹ Latin đã chìm sâu trong khủng hoảng tài chính và xã hội trong nhiều năm. Đáng chú ý, kinh tế Argentina ngày càng xuống dốc do xung đột Nga-Ukraine. Người dân đất nước này đang cảm nhận sâu sắc các tác động của vật giá leo thang. Bà Irene De Vita, một lao động về hưu chia sẻ, tôi đến cửa hàng và hỏi mua 3 quả quýt, 2 quả cam, 2 quả chuối và nửa cân cà chua. Nhưng khi nghe chúng có giá tổng cộng là 650 peso vào khoảng 3,2 đô la Mỹ thì tôi đã bỏ lại hết và chỉ lấy cà chua. Tôi không có đủ tiền. Để kìm hãm lạm phát và ngăn đồng peso tiếp tục rớt giá, chính quyền Tổng thống Alberto Fernandez đã ban hành chính sách hỗ trợ tỷ giá đối với một số ngành nhất định nhằm giúp các doanh nghiệp ở những ngành này mua hàng hóa từ đồng đô la Mỹ rẻ hơn thị trường. Năm ngoái, Ngân hàng Trung ương Argentina cũng liên tục nâng lãi suất lên 75%. Trong khi đó, vùng trời rộng lớn ở Đông Bắc Argentina vừa qua đã chuyển thành màu đỏ cam vì cháy rừng. Cảnh tượng này khiến nhiều người liên tưởng đến những bộ phim tận thế. Hôm 14 tháng 3, lính cứu hỏa, cảnh sát và các máy bay chữa cháy tiếp tục nỗ lực khống chế các đám cháy rừng ở tỉnh Corrientes. Đoạn phim do lực lượng cứu hỏa địa phương quay lại cho thấy cả khu rừng chìm trong một màu cam rực với những thân cây bị đốt cháy. Theo hãng thông tấn Telam, đây là trận cháy rừng tồi tệ nhất ở Argentina từ đầu năm đến nay, với hơn 6.000 hecta rừng bị thiêu rụi chỉ trong vài ngày. Không có báo cáo thiệt hại nào về người. Dự báo trời sẽ đổ mưa trong ngày 14 tháng 3, giúp công tác dập lửa của lực lượng chức năng trở nên thuận lợi hơn. Kể từ đầu năm, Argentina và các quốc gia khác ở Nam Mỹ đã đối mặt với các đợt nắng nóng liên tiếp. Tháng trước, chính phủ Argentina đã ban bố cảnh báo về sức khỏe tại một số tỉnh khi nhiệt độ tăng cao lên tới gần 40 độ C. Theo cơ quan khí tượng Argentina, từ tháng 11 đến cuối tháng 1 vừa qua là khoảng thời gian nóng nhất ở nước này kể từ năm 1961. Nếu khu vực Nam Mỹ chứng kiến cháy rừng và nền nhiệt tăng cao, thì ở Bắc Mỹ, cụ thể là bang phía Đông Bắc nước Mỹ như New York, Vermont hay Massachusetts, đang chịu những ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão mùa đông mới nhất đổ bộ vào nước này. Bão Nor'easter gây ra lượng tuyết rơi dày ở nhiều khu vực. Các vùng phía Tây bang Massachusetts và Tây Bắc bang Connecticut, tuyết đã rơi dày hơn 1 mét, trong khi khu vực từ vùng ngoại ô New York đến miền Nam vùng New England hiện ít nhất là 60 cm. Thống đốc bang New York Kathy Hochul đã ban bố tình trạng khẩn cấp ở 37 quận. Cơ quan khí tượng quốc gia dự báo tuyết sẽ tiếp tục rơi với tốc độ 5 cm trên 1 giờ ở một số khu vực ngoại ô New York, khiến việc đi lại của người dân trong khu vực trở nên khó khăn hơn. Đáng chú ý, tại New Hampshire, một đứa trẻ đã bị mắc kẹt dưới gốc cây bị đổ khi đang cùng cha mẹ dọn tuyết. Lực lượng chức năng địa phương đã dùng tay, cưa máy và xẻng để giải cứu nạn nhân. Hiện đứa trẻ này đang được điều trị tại bệnh viện với vết thương nhẹ. Theo dữ liệu từ PowerOS.us, bão khiến 267.000 hộ gia đình và doanh nghiệp ở vùng Đông Bắc bị mất điện. Gần 1.000 chuyến bay đi và đến phải hủy trong ngày 14 tháng 3. Hầu hết các trường học trong khu vực cũng phải đóng cửa do tuyết rơi dày và gió giật mạnh. Ở Gabon, các đội tìm kiếm mới đây đã trục vớt được thi thể của thêm 15 hành khách trong vụ chìm phà ngoài khơi bờ biển của quốc gia Tây Phi này, nâng tổng số người thiệt mạng trong vụ việc tạm thời lên 21 người. Thông tin được Reuters dẫn thông báo của chính quyền địa phương. Chiếc phà Esther Miracle chở 161 hành khách đã bị chìm gần làng ven biển Niuani
vào ngày 9 tháng 3 khi đang trong chuyến hành trình từ thủ đô Libreville đến thành phố Port Gentil. Hiện các đội lặn và máy bay của lực lượng không quân đang tiếp tục tìm kiếm 31 người mất tích. Nguyên nhân vụ việc cho đến nay chưa được công bố. Reuters dẫn một số báo cáo cho thấy chiếc phà gặp nạn đã chở quá tải với đầy ô tô, gia súc và các hàng hóa khác. Hãng tin liên hệ với người phát ngôn chính phủ Yves Fernand Manfredi qua điện thoại để yêu cầu bình luận về nghi vấn trên, nhưng vị quan chức từ chối trả lời. Tiếp tục chương trình là các tin tức nổi bật khác trong lĩnh vực xã hội, văn hóa, thể thao. Thưa quý vị, công chúa Asturias Leonor, 17 tuổi, người thừa kế ngai vàng Tây Ban Nha, sẽ trải qua 3 năm huấn luyện quân sự kể từ tháng 8 tới. Thông tin được Reuters dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Tây Ban Nha Margarita Robles cho biết. Phát biểu sau cuộc họp nội các hôm 14 tháng 3, Bộ trưởng Robles nói, giống như tất cả các chế độ quân chủ nghị viện khác trên thế giới, người thừa kế ngai vàng phải có nền tảng và thành tựu trong lĩnh vực quân sự. Công chúa Leonor sẽ tròn 18 tuổi vào tháng 10 tới. Cô dự kiến sẽ theo học Học viện Lục quân của quân đội Tây Ban Nha ở thành phố Zaragoza, đông bắc đất nước trong năm đầu tiên. Sau đó, trưởng nữ của vua Tây Ban Nha Philip thứ 6 tiếp tục có 1 năm tại trường hải quân ở vùng Galicia và 1 năm nữa tại trường không quân ở vùng Murcia, đông nam nước này. Nếu giống như vua cha, công chúa sẽ tiếp tục học đại học ở Tây Ban Nha sau khi hoàn thành khóa huấn luyện quân sự và tiếp đó là học thạc sĩ ở nước ngoài. Theo hiến pháp Tây Ban Nha, người đứng đầu hoàng gia cũng sẽ là tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang. Cũng trong ngày 14 tháng 3, công ty chuyển phát nhanh Royal Mail của Anh đã phát hành bộ tem mới có hình vua Charles đệ Tam cùng nhiều loài hoa khác nhau. Hình người đứng đầu Hoàng gia Anh được in ở góc trái tem, trong khi ở giữa là những bông hoa đặc sắc, nổi bật như hoa ly, hướng dương, mẫu đơn hay thực dược. Theo Royal Mail, đây đều là những loài hoa phổ biến nhất, được trồng trong các khu vườn trên khắp nước Anh. Trước đó, mẫu tem đầu tiên in hình Tân Vương Charles được công bố vào tháng 2 và sẽ được bán rộng rãi vào tháng 4. Trong khi tiền xu, tiền giấy và tiền điện tử hoàng gia mới cũng được chính phủ chính thức cho phép ban hành. Hiện cả nước Anh đang dần chuyển sang đồng tiền mới in hình vua Charles thay thế cho hình ảnh thân mẫu của ông là cố nữ hoàng Elizabeth. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, ở lượt về vòng 16 đội Champions League, Man City đã hủy diệt Leipzig với tỷ số là 7-0, đóng góp đến 5 bàn thắng. Tiền đạo trẻ Erling Haaland không chỉ giúp Man City giành quyền vào tứ kết, mà bản thân anh cũng đi vào lịch sử giải đấu bằng hàng loạt thống kê ấn tượng. Chỉ 2 phút sau khi ghi bàn đầu tiên ở phút thứ 22, Haaland tiếp tục đánh đầu thủng lưới Leipzig, nâng tỷ số 2-0 cho Man City, trở thành cầu thủ chạm mốc 30 bàn tại Champions League, nhanh nhất lịch sử sau 25 trận. Tiền đạo người Na Uy đồng thời là cầu thủ trẻ nhất chạm mốc 30 bàn thắng ở giải đấu danh giá nhất châu Âu khi mới 22 tuổi 236 ngày. Trước khi được thay ra, Haaland có thêm 3 bàn thắng ở phút 45+2, 53 và 57. Qua đó bắt kịp kỷ lục ghi bàn nhiều nhất trong một trận Champions League mà Messi tạo ra vào năm 2012. Khi đó, Enpunga đã góp vào 5 bàn thắng trong chiến thắng 7-1 của Barcelona trước Leverkusen ở lượt về vòng 1/8. Một cầu thủ khác cũng sở hữu thành tích ấn tượng này là Luis Adriano ở vòng bảng Champions League năm 2014, nơi Shakhtar Donetsk đánh bại Bate Borisov 7-0. Ngoài ra, ngôi sao trẻ người Na Uy hiện còn là cầu thủ ghi bàn nhiều nhất trong một mùa cho Man City, 39 bàn mùa 2022-2023, vượt qua kỷ lục cũ do Tommy Johnson lập ra vào mùa 1928-1929. Haaland hoàn toàn có thể phá thêm nhiều kỷ lục khi Man City còn tối đa 5 trận Champions League ở mùa này. Anh đang dẫn đầu cuộc đua vua phá lưới của giải đấu với 10 bàn thắng. Sau đây hãy cùng với chúng tôi đến với vườn thú ở thành phố Medellin, Colombia để làm quen với một chú gấu mặt ngắn Andes con. Sự xuất hiện của cá thể này đã thắp lên hy vọng cho công tác bảo tồn giống loài vốn đang trong tình trạng nguy cấp này. Chú gấu con ra đời vào ngày 21 tháng 12 năm 2022 và chuẩn bị tròn 3 tháng tuổi. Một cột mốc quan trọng khi đây là thời điểm con vật đối mặt với nguy cơ tử vong cao. Cá thể này là kết quả sau quá trình giao phối giữa một con cái 9 tuổi và một con đực 5 tuổi. Hiện một đội ngũ gồm những chuyên gia dày dặn kinh nghiệm đang chăm sóc và theo sát quá trình phát triển của chú gấu con. Gấu mặt ngắn Andes, hay còn gọi là gấu Andes, là loài gấu duy nhất của Nam Mỹ có lông đen và màu be đặc trưng ngang trên mặt và phần trên của ngực. Chúng ăn tạp, sống đơn độc với khả năng leo trèo cừ khôi. Một cá thể trưởng thành có thể nặng tới 175 kg.
Chúng thường được tìm thấy ở một số khu vực của Nam Mỹ như Tây Venezuela, Ecuador, Peru, Tây Bolivia và Panama. Những hình ảnh về chú gấu mặt ngắn con đáng yêu ở vườn thú Colombia vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.